Tại Thủ Thừa Long An, Công ty Cổ phần Đầu tư Sinh thái Vina Yến thuộc Tập đoàn Hưng Thuận đã tổ chức hội nghị giới thiệu triển khai dự án khu công nghiệp sinh thái Vina Yến. Đây là một trong những dự án đầu tư độc đáo trong lĩnh vực quy hoạch phát triển tiếp thị và quản lý khu quần thể nuôi chim yến có quy mô lớn đầu tiên ở Việt Nam. Dự án khu công nghiệp sinh thái Vina Yến có diện tích trên 7.000 ha với số lượng gần 100 căn nhà yến, diện tích 190 m2 một căn gồm 3 tầng, có quy hoạch hạ tầng hoàn chỉnh, tính trung bình năng suất đạt 120 tổ yến 1 kg, sản lượng thu hoạch mỗi năm đạt hơn 510 kg, doanh thu khoảng hơn 770.000 đô la. Theo các chuyên gia, Việt Nam có ưu thế nuôi yến cho tổ chất lượng tốt hơn cả Indonesia và Malaysia và Đài Loan. Ở Việt Nam, nhất là từ miền Trung trở vào vùng cực Nam của đất nước, khu vực này có khí hậu và các điều kiện thiên nhiên phù hợp và thuận lợi để phát triển ngành công nghiệp nuôi yến theo quy trình công nghệ cao. Tuy nhiên, hiện nay nghề nuôi chim yến ở nước ta chỉ phát triển ở một quy mô nhỏ, không cân xứng với tiềm năng thiên thời địa lợi nhân hòa. Vì vậy, khu công nghiệp sinh thái Vina Yến có triển vọng cao, mang lại nhiều lợi nhuận cho nhà đầu tư, góp phần giải quyết việc làm và phát triển kinh tế cho địa phương. Ngành công nghiệp nuôi chim yến Việt Nam đã đạt được sự tăng trưởng mạnh mẽ trong vài năm gần đây. Tuy nhiên, quy mô nuôi yến còn mang tính nhỏ lẻ. Với quy mô nuôi yến công nghiệp kết hợp sinh thái và bất động sản liên quan đến yến sẽ mang lại sự phát triển ổn định cho ngành này và thu hút đầu tư nước ngoài, đồng thời giúp doanh nghiệp Việt Nam tiếp cận và chuyển giao công nghệ nuôi yến tiên tiến mang lại nguồn thu lớn cho đất nước.